Chào mừng các bạn đã quay trở lại kênh điện tổng hợp của mình. Thì ở video này mình sẽ chỉ cho các bạn cách kiểm tra một cái điều khiển tivi hoặc điều khiển đầu kỹ thuật số, những cái điều khiển mà sử dụng bóng hồng ngoại, điều khiển các thiết bị hồng ngoại, có mắt nhận hồng ngoại. Thì những cái điều khiển này thì được sử dụng là khá phổ biến trong gia đình mỗi chúng ta rồi. Mình tin chắc là ở trong mỗi gia đình các bạn thì có ít nhất là một hoặc là 3-4 cái điều khiển sử dụng cho tivi, đầu đĩa hoặc đầu kỹ thuật số. Thì có một ngày các bạn đang dùng mà bấm cái điều khiển mà nó không nhận khiển nữa, thì hy vọng là sau khi xem cái video này thì các bạn có thể biết cách kiểm tra cũng như là sửa chữa những cái điều khiển trong nhà cho các bạn. Vì mình nghĩ là sửa chữa cái này nó rất là dễ các bạn. Đó, thì để kiểm tra cái điều khiển còn tốt hay không ấy, thì các bạn phải sử dụng cái điện thoại, mở camera lên cho mình. Đó. Vì cái điều khiển nó sử dụng bóng hồng ngoại, nó sẽ phát ra tia hồng ngoại thì mắt thường của chúng ta không nhìn thấy được. Các bạn phải để dưới cái camera này. Đó, các bạn nhìn không? Cái mắt hồng ngoại đang phát ra tia hồng ngoại này. Mỗi phím bấm các bạn nó sẽ phát ra tia hồng ngoại với cái tần số khác nhau. Thì như vậy là cái điều khiển này nó vẫn còn tốt. Bây giờ mình sẽ cùng các bạn đi tháo ra sửa cái điều khiển này. Nó đang bị hỏng các bạn. Thì cái điều khiển cấu tạo nó rất là đơn giản thôi, sửa chữa khá là dễ dàng, nên chúng ta đừng vội vứt đi. Bởi vì bây giờ có một số cái loại điều khiển nó không sản xuất nữa thì các bạn có đi mua cũng không mua được nữa. Đó, đây là cấu tạo bên trong của một cái điều khiển rất là đơn giản. Đây là cái bảng mạch gồm những cái đường mạch để những cái nút ấn này. Đây, quan trọng nhất là cái con IC nó đã đổ keo bên này, bên trong này. Đó, cấu tạo không có một cái linh kiện gì nữa ngoài con IC và một cái bóng led hồng ngoại và một cái bảng mạch gồm những cái đường mạch. Cái điều khiển nó chỉ hỏng cái bóng led này, đây này, cái điều khiển này nó đã bị hỏng rồi này các bạn này. Chân bóng led hồng ngoại lâu ngày nó bị rỉ này, đứt mất một chân rồi. Đó. Thì bây giờ mình sẽ đi tiến hành thay thế cái bóng hồng ngoại này, là cái điều khiển này sẽ dùng được. Thì bóng led hồng ngoại này các bạn có thể ra mua, nó rất là rẻ, hoặc là có thể tháo vào những cái điều khiển mà các bạn không dùng đến để thay thế vào. Các bạn nhớ là một led hồng ngoại nhá, nhìn nó khá giống những con led chiếu sáng bình thường ấy. Nhưng đây là led hồng ngoại, nó tạo ra tia hồng ngoại. Đó, mình có thể tháo vào những cái điều khiển cũ này, không dùng đến nữa thì mình tháo ra để thay cái bóng hồng ngoại vào. Đó. Đây là nhìn nó rất giống cái bóng led bình thường các bạn. Nó cũng có cực âm và cực dương nhá. Trên ký hiệu ở trên cái main điều khiển thì nó ký hiệu giống con diode. Đó. Thì bóng led nó cũng chỉ thực chất là cái diode phát quang. Đó, các bạn cứ cắm đúng chiều của nó là được và hàn lại. Đó. Bây giờ mình sẽ lắp vào và lắp pin và thử cho các bạn xem. Đây là cái trường hợp mà bấm tất cả các phím nó đều không nhận nha các bạn nha.
Còn cái trường hợp nữa là ấn có một cái số phím ấy nó bị liệt hoặc nó không nhận, thì các bạn dùng cái bàn chải đánh sạch cái bề mặt của cái mạch này đi cho mình. Tốt nhất là dùng cái tẩy của bút chì của học sinh ấy, đánh sạch đi là nó lại dùng được. Đó. Đấy, các bạn nhìn thấy không, bóng ngoại nó phát ra xung này, như vậy là cái điều khiển này đã sửa ok rồi đấy. Bây giờ mình sẽ lắp nó lại. Mình tin chắc rằng trong gia đình các bạn thì khá nhiều các bạn đã gặp cái trường hợp mà cái điều khiển bấm nó không nhận rồi. Thì hy vọng sau khi xem cái video này thì các bạn có thể tự tháo ra và kiểm tra, sửa chữa được những cái điều khiển trong gia đình mình. Rất là đơn giản này. Thì mình xin kết thúc video của mình tại đây. Các bạn xem video thấy hay có ích thì nhớ like, chia sẻ video và đăng ký kênh để ủng hộ mình. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.